Yay! Happy Thursday, Mizir. Welcome back. Hello. Welcome back to my class. Hello. Yay! Yes. Are you happy, Mizir? Yeah. Wow, that's great. So, Mizir, Welcome. can you see teacher Cá con. clearly? Can you see teacher clearly, Mizir? No. Wow, that's great. Okay. Can you hear me well? Can you hear me well, Mizir? Yes. Okay, that's great. So how are you, Mizir? Ban Yes. Kwarteng, Mizir? Yes. Okay, can you say it? I'm fine. Mm. Okay. Can you say it, Mizir? Can I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Yeah. Lablay, Mizir, can I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Wow, good job. Again, Mizir, can how are you today? I'm I am fine, fine. thank you. Thank you. Yes, good job, my dear Ken. Okay, so did you eat your lunch, Mizir? Did you eat your lunch? Yes. Wow, good job. What did you eat, Mizir? What did you eat? Chicken. Wow, chuk, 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 chuk. Okay, chicken. What else? How about rice? Soup. Wow, soup. Okay. Correct. Soup. Soup. Yes. Soup. Yes. Soup. Soup. Okay, that's soup. Okay, so my Zir can. Was it yummy, my Zir? Tak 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 tak. Yum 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 yum. Taratan tan tam. Yum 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 yum. Was it yummy? No? Yes. Yes. Okay, that's great, Miss Irkan. All right. So, my dear, are you now ready for our class? Are you ready? Yes. Okay, so we will learn a new book, Miss. Are you excited? Yes. Yay! Okay, so we will learn about animals. Wow. Okay.
Animals. Animal. Yay! Good job! One more time, Zirkan. I love animals. I love animal. Yay! Good job. Okay, what animal do you like, Miss Zirkan? What animal do you like? What animal? Yes. What animal, Miss? What animal do you like? Is it a dog? Tiger. Tiger. Tiger? Yes. Wow! Roar. Yes, a tiger. Okay. Let's have a warm up, my dear. Okay, warm up. Okay, let's. Oh, it's too loud. Let's try to. Okay. Too loud. Okay. Hey, hey. Okay. Okay, do you like it, Miss Irmin? Miss Irkan? Okay, do you like it? No? Do you like the song? Yes. Okay, that's great, Nazir. Okay, so we will learn different vocabularies. Okay. Can.
Okay, can you please write chicken here, Mizir? Can you write? Okay. Okay, Mizir. Có thể hoàn thành câu này được không, bạn yêu? Bạn có thể viết câu trả lời của mình vào chỗ trống không? Okay. Okay, Mizir can. Okay, Wait, Mizir. let's go on bus. Okay, can you say it again? Do you know how to type? Bạn có biết bấm máy không? Xem TV không? Do you know how to type, Mizir can? Okay, do you know how to type, Mizir? Teacher, teacher. Yes. My brother is miss. Let's go to the bathroom. Oh, where is he, Mizir? He goes bathroom. Why? Why? What happened, Mizir? She is go to toilet. Is Ah, yeah. to pee? Yes. Ah, I see. So we will wait for him. Yes. Okay. But Mizir, I have a question. Yes. Okay, does he know how to type? Does he know how to type? Yes. Okay, for example, Mizir here, it's a chicken. So he needs to type chicken here. Is it okay? Yes. Okay, can you tell him that? Yes. Okay, thank you, Mizir. So he needs to complete the blanks. What? Yes. Yes, okay. Thank you so much, Mizir. Okay, so tomorrow we will learn at 3 p.m., right? Yes. Okay, Yes. so I will see. Tomorrow. Yes, I will see you again tomorrow at 3. Okay. How about you, Mizir? Did you eat your lunch? Yes. How about your snack, your afternoon snack? No, I don't. I don't eat snack. Ah, but why, Mizir? Aren't you hungry? Are you listening? Are you listening? No, I don't hungry. Ah, okay.
Is he back? No. Is he back, Mizir? He can wait for him for 3 minutes. Okay, 3 minutes. Yes. Okay. Okay. You can just tell me when he's back. See here. Okay, hello, Mizir. Okay. Yes. Okay, so Mizir, can you complete the sentences? Yes. Okay, let's start with it. Dun, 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 dun. It in a chicken. Wow, very good. Can you type chicken? Yes. Okay, can you type it here? Can you type it here? Gì đấy? Khôn thế. It is a... Chicken. Okay, very good. It is a chicken. Okay, next. It's in a dog. Wow, very good. Correct, Mizir. Perf, perf. It is a dog. Very good. Next one. It is a... What is it, Mizir? It's in a piece. Wow, very good. Bird. Can you see it again? It is a bird. Bird. Yes, correct. It is a bird. Okay, next one, Mizir. What animal is it?
Okay, what is it, Miss Irkan? Okay. Nose. In a sheep. Wow, very good. It is a sheep. Sheep. Yes, correct. Next one. What animal is it? Okay, what animal is it, Miss Irkan? Horse. It is a horse. Wow, good job. Very good. It is a horse. Horse. Correct. Very good. Yeah. Yeah. Good job. Next one. Wow. It is a cat. Wow, good job. Very good. Correct, Miss Irkan. Next. What animal is it? Cow. Wow. It is a cow. Very good. Moo. Moo. Good job, Miss Ir. Next. Next one. What is it? Duck. Okay, what animal is it? Dog. Wow, very good. Can you say it again, Miss Ir? It is a duck. Dog. Yes, again, Miss Irkan. It is a duck. It is a dog. Quack, quack, quack. Yes, Mother Duck said quack, quack, quack. Good job. Very good, Miss Irkan. Okay, next. Wow. Oh no. What is it, Miss Ir? What is it, Miss Irkan? It is a Fish. It is a fish. wow. Fish. Very good. Fish. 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 Yes. It is a fish. So fish. Yay! Yes. Fish, fish, fish. Good job, Miss Irkan. Okay. Next, Miss Ir. What is it? What is it, Miss Bee. Wow. Bee. Correct. Very good, Miss It Ir. is a bee. Yay! It is a bee. Very good. Oh, wow. Coca, coca, rabbit, rabbit. What animal is it? What animal, Miss Irkan?
Anis. What animal? Ribbit, ribbit. Kokak, kokak. What animal is it? Four. Yes, good It job. is all four. Yay! Can you say it again? Frog. Four. Okay, good job. It is a frog. It is a horse. Okay, good job. Next one. What? Rose. Yes. Goat. It is a rose. Yes, very good. Meh, meh. Good job. Okay, next one. Oh no, what animal is it? What animal? Right. Mouse. Yeah. Yes, very good. Mouse. It is a mouse. Yes, correct. It is a mouse. Mouse. Yes, correct. Okay. Oh, wow. What animal is it, Mizir? Bees. What animal is it? Bees. Yes, bird. Bird. Beer. Bird. Yes, bird. Good job. Okay, next. What animal? It is a Fish. yes, again, Mizir can. It is a fish. Laplay, Mizir. It is a fish. Fish. Okay, very good. How about this quack, quack, quack? What animal? Quack, quack. Dog. Yes, duck. Very good. How about this one? Meow, Cat. meow. Yes. Cat. Okay. Dog. Okay, correct. What animal? Mouse. Okay, again, mouse. Mouse. Okay. What animal? Moo. Cow. Okay, correct. Next. I don't know. Ba. Fish. Ba. Okay, Fish. that's okay. Next. Fish. Okay. Next. Next one, Mizzy can. Bee. Okay, correct. B. Next. Bee. Kokak, kokak. What animal? Kokak, kokak. Four. Okay, very good. Frog. Next. What animal?
Lúc này Zero phát hiện ra trần nhà là bằng kính. Okay, what animal is Khi here người thấy again? ngựa trên tay Zero lại horse. Okay, horse, correct. This one. Các vòng đều giống nhau, có nghĩa là Meh. Meh. sáu đồ đó chính là Good. Okay, correct. Okay, how about chicken? yes. Chicken. Chick, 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 360 chia chick, 26 bằng 10, thôi đúng 10 hoặc 360 độ, cũng có nghĩa là biến thành hình tam giác. yes, chicken. Good job. Yay. Phát hiện hiện lên trong Wow, let's practice right here, guys. giống hệt nhau đều là ngôi sao. Có lúc thành viên trong nhóm chuẩn bị đáp án Okay. Zero và Zero B đều có What animal is it? bên phía Zero B đồng đội anh em không phải dự đoán các bạn sai. Bây giờ chỉ còn lại mỗi nhóm Zero. Again? Frog. Okay, very good. Next. Không có nghĩa là hai vòng có hình dụng nhau kết hợp lại. Nhưng thực tế các vòng đều giống hệt nhau, vậy nên đáp án không thể là ngôi sao được. Đáp án chính là các vòng giống nhau kết hợp What lại với nhau. animal? It is a dog. Okay, very good. Next. Đáp án của chúng tôi là trong trào. Sakura đã bạn đi. Lúc này Zero cũng đã bị ước nhấn chìm. Các tổ chức không quan tâm nhìn người chơi giành chiến thắng. Nhưng họ không What thể animal không is it, Miss Vậy Cat? nên họ tạm dừng 1 phút và nhấn nút mở hệ thống thăng lớp. Tất cả những người trong bể nước cuối cùng What animal? thì thấy Zero đang khối Sakura không ngừng. It is a pig. Wow, very good. Zero làm cho cảm động. Next. Cố gắng của Zero cuối cùng Zero cũng tỉnh lại. Và họ giành chiến thắng trong vòng thi này. It is a pig. Okay, correct. Next. Họ đeo nặng 30 kg không đúng năng lưu trên người họ. Animal? Một nhắc lại trong trò chơi này, đầu sẽ bị vòng đeo đập nát. Zero chỉ dùng ngón tay vuốt nhẹ một cái, và tay anh lập tức bị đứt chiếc máu. Các người trò chơi này rất đơn giản, không phải chọn một trong 26. It is a horse. Okay, correct. Okay, so my dear can you please type your answers, Miss Dear? Không được nói cho đồng đội mình biết đáp án, nếu không sẽ bị phạt thua cuộc. Người đầu tiên trả lời câu hỏi chính là Hiroshi, anh chọn vâng. Hai câu hỏi cho điểm có giá trị là 1 điểm. Thì tình huống Hiroshi vẫn trả lời sai, mức độ hạ mỏng là xuống cộng 1. Khi đến lượt Zero, anh chọn chữ G là một câu hỏi 2 điểm. Ví dụ HD trên chữ G, anh có nghĩa độ tuổi, D có nghĩa độ năm. Vậy anh Okay. Yes. Okay. Go, my dear. So we have here an example for number 1. This is a cat. Cat. Okay, how about number 2? Sau một lượt trả lời câu hỏi lúc nãy càng người còn căng thẳng với sự đã thoải mái hơn nhiều. Nhưng lúc này Zero cũng phát hiện ra trò này có vấn đề, bởi vì khoảng cách từ họ đến họ nghèo không thể thay đổi. Hơn nữa số điểm được tăng và bị giảm được tính riêng ra. Tiếp đến Hiroshi chọn chữ N là một câu hỏi anchor, và tất cả điểm mà họ nhận được trước đó sẽ được thực hiện thông qua câu hỏi anchor này. Nếu trả lời đúng họ nghe sẽ nhận định được với số điểm được, và sai họ nghe sẽ sử dụng theo số điểm được trước đó. Câu hỏi đằng sau về trường hợp này không có hình How about number 1, Miss Yirka? Sau khi suy nghĩ xong giây lát, Hiroshi lập tức trả lời kết quả này là sai, đáp án chính xác cần lưu cứu sĩ. Bây giờ chương trình đưa ra rồi What's your answer? Hoàng eo họ xuống đến số điểm trước đó trả lời sai là một, và điểm tăng lên lúc nãy xóa sạch. Mouse. Okay, can you say it? Mouse. It's a... Yay! Correct! Bird! Yay! Good job, my dear friend. Okay. Ghép nói lại là anchor có nghĩa là bỏ neo, và cách tốt nhất chính là để Zero trả lời các câu hỏi anchor. Có cái này ở đâu? Của trò chơi anchor được phép nói kể như đối Number 2, Miss Tiếp Ear. đến tới lượt Zero trả lời. Bên trên Kotaro biết được ý đồ của Zero nên lần này em chọn đây một câu hỏi 3 điểm. 1, 3, 5, 7. Trong này có một số khác với những số còn lại đó là gì? Zero trả lời là 1 bởi vì ngoại trừ 1 những số còn lại là số nguyên tố. Câu trả lời chính xác cộng 3 điểm. Đến lượt Suki trả lời em chọn B là đề rất khó và giá trị 4 điểm. Kim hoa văn trẻ của Miriam đến từ ký tự sấm sét trong chữ Trung Hoa cổ, nhưng nó còn được thấy ở Hy Lạp cổ.
Vậy ở Hy Lạp cổ nó có nghĩa là gì? Câu hỏi này khiến Judy bị ý không thể nào trả lời được. Lập tức It's lên a một điểm trừ cộng thêm 4. Bench. okay. Can you type your answer? Không ngờ Zero lại có thể dễ dàng trả lời được câu hỏi này, nhưng anh không được cộng điểm. Yes. Okay, bees, because there are 3 bees. Okay, very good. Three bees. Okay, how about number 3, Miss Yin? What's your answer? What animal is it? Quack. Quack. What animal? Fish. Yes, correct. Can you type it? Fish. Okay, good job. Can you type your answer, Miss Irkan? Wow. Okay. Okay, it's double E. She. Okay, good job. How about number 4? Ngày đầu năm 2018 là thứ hai, vậy ngày 31 tháng 12 năm 2018 là thứ mấy? Number 4? Nhưng ngay cả câu hỏi dễ như thế Hiroshi cũng không trả lời được. Cột hạ xuống tiếp tục thêm 1 điểm, lúc này cột hạ xuống đã là 7 điểm. Chỉ cần trả lời sai của em Animal thôi is thì cả it? ba người được 5 điểm. Tiếp đến vốn dĩ tới lượt Zero trả lời, nhưng do lần trước em trả lời rồi nên lập tức nhảy sang Yuki. Nhưng chưa có thế nào Yuki lại chọn câu L, là một câu hỏi answer. Tên đầy đủ của Kotaro là gì? Khi tên cột nào quá dài Yuki không thể nào nhớ nổi. Quả neo lập tức hạ xuống 7 điểm. Quả neo nặng 30 kg thật mạnh xuống mặt ba người. Các vị What thổi đến animal tận is it, đây, Miss chỉ Yin? thiếu một chút xíu thôi, đầu ba người sẽ lìa khỏi cổ. Nhưng trò chơi vẫn chưa kết thúc. Tiếp theo lại đến lượt Hiroshi trả lời. Zero nói với Hiroshi trong môn của tôi anh biết tới cùng mà. Anh cũng nói với Yuki y chang như thế. Hiroshi biết đây là ám hiệu của Zero, nhưng lại Zero ở trong trò chơi trước không có phóng sư để truyền ám hiệu cho Zero. Đang ngược lại với chất lượng thông tin được truyền đi. Zero cũng cố ý câu, vậy đang ngược lại có nghĩa là What animal? Hiroshi hiểu ra ám hiệu của Zero em chọn chữ D. Kết quả là câu hỏi có 4 điểm. Đề bài là còn cơ It's hội có a thể cắt khổ chữ cắt khổ. Vậy nếu sử còn video để thăm biết điểm chữ trái đất, animal, hãy Miss bắt tay lần. Irkan. Từ chữ trái đất khoảng 210 triệu km vuông. It's Từ a trái đất có 7 độ sâu bình quân của biển Hà Giang là 800 mét. tan Dường như Zero tan đã đoán. tan. It's a Cow. yay! Correct. It's a cow. Okay, how about number 5? What animal is it? Dường như Zero đã đoán. Number 5? Nhiều đã chọn số 3. Kết quả trả lời sai. Đáp án đúng phần là 1. Cuộc hạ thấp xuống lập tức tập trung 4. Tiếp theo đến lượt Zero trả lời. Khi ghi nhận từ câu hỏi đọc của Zero, tôi chọn lời ví dụ theo điểm số ở cột nhân bằng không. Trước khi trả lời đúng tôi không có ích gì hết nên chị em chọn câu hỏi đơn phương để cộng thêm điểm. Câu hỏi là Kotaro đặt một nắm đầu sự ở trên bàn, sau đó anh ta cầm đến thường xuyên nằm trong bàn tay. Okay, what animal is it, Miss Ear? Câu hỏi có vẻ như câu hỏi chủ đề này Zero vẫn có cách để suy luận. Tên đầy đủ của Kotaro là Kotaro Martin William Harrison Daniel Sasaki James Yozama. Bên đây có những là ông nội của Kotaro là người Mỹ. Trong cuộc đời sinh thế này có lẽ Kotaro sẽ mang đến một lần đi qua theo cùng đường nó. Cho đơn màu xanh bằng Kotaro chắc chắn được người xem. Thì đáp án chính xác là $1. Mặc dù câu trả lời sai nhưng cả sự luận khuyên thảo của Zero khiến Kotaro cảm thấy giận. Một phần biết Zero ăn cái gì và cũng như thế. It's Lúc này a câu trả lời sai. Bây giờ chỉ cần nắm Zero sai là câu hỏi có thể hỏi nên sẽ có thuyết phục cả ba người. Đến từ thông tin trả lời hỏi đến là ai là chọn xe trên Google Answer. Đề bài là đưa ra các án. okay. Are you done Đề typing? bài này là tiến sĩ cũng phải đến trong vòng 1 tiếng đồng hồ sau thông tin có thể đến nào ai là chọn xe chính là Google. 30. Okay, very good. Again, Miss Irkan, what animal? It's a trong vòng 1 tiếng đồng hồ sau thông tin có thể trả lời trong vòng 10 giây được.
Cuối cùng thời gian trả lời câu hỏi đã hết. Tôi là một ngành bút cho mọi người học sự cảm ơn. Khi xin đứng trình đầu của mình thì bảo vệ zero, hy vọng zero có thể tiếp tục tham gia It's trò chơi. a Anh cố nâng đầu mình lên. Hỏi nghe nặng không mạnh xuống. Tôi hỏi nghe chủ cũng người hỏi có thay vì đó. Còn là video không bị sai cả. Khi bị hỏi nghe cửa toa chắc chắn vào. Nên là tất cả điểm số receive bị an sai. animal. Khi xin chọn chữ đáp đi là một câu hỏi đơn giản. Tất cả những con số từ It's sau a cuối tên đều là một horse. Four. Yes, correct. Okay. Yes, very good. That's a horse, Maisie. Okay, so you did well today, Maisie. You were able to identify different animals. Good job. Yeah, you're so good, Maisie. Good job. Very good, Maisie. Checking. Yeah. Okay, so thank you so much for today, Maisie, and see you again next week. Bye-bye. Bye-bye. Take care always, Maisie. Vậy trường hàng đó là gì?